Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Trưởng thành là điều mà khi còn bé nhiều người trong chúng ta khao khát. Thế nhưng khi lớn lên rồi, đôi khi chúng ta vẫn mong mình bé lại, bởi đơn giản là trong quá trình trưởng thành, chúng ta đã thay đổi và đánh mất đi nhiều thứ. Eren cũng vậy. Trong phần 1 về toàn bộ kế hoạch diệt chủng của quốc trưởng, chúng ta đã hiểu rõ hơn về quá trình thay đổi, từ một cậu nhóc trẻ trâu máu chiến trở thành một thanh niên trầm tư lạnh lùng, giết tất cả để bảo vệ tất cả. Càn quét thế giới, giết chết người vô tội là một quyết định tàn nhẫn. Vậy Eren đã chống chọi như thế nào trước những lời gièm pha và ánh nhìn của thiên hạ? Và điều gì đã tạo nên Eren Yeager, một trong những nhân vật hấp dẫn và có chiều sâu nhất thế giới anime? Ngày hôm nay hãy cùng nhau tìm hiểu về điều đó thông qua video toàn bộ kế hoạch diệt chủng của Eren trong Attack on Titan nhé anh em. Đây là phần 2, và nếu anh em nào chưa coi phần 1 thì tôi có để link video ở phần bình luận đó nhé. Như chúng ta đã biết, sau khi trở về Paradis, việc Eren hợp tác với Jack và tấn công Marley đã gây nên rất nhiều tranh cãi. Đối với người dân và báo chí, chiến công của Eren là một thành tích đáng nhớ. Họ hết lòng ca ngợi và tin rằng chiến thắng này sẽ đánh dấu sự hồi sinh của tân đế quốc Eldia. Thế nhưng Henry lại tỏ ra khó hiểu về những quyết định của Eren. Đơn độc tấn công vào sao huyệt của Marley là quá liều lĩnh. Nếu thất bại, Paradis sẽ mất thủy tổ, và đó cũng là lúc mọi tia hy vọng chính thức khép lại. Ngoài ra, phát súng Eren bắn đi chẳng khác gì lời khiêu chiến với toàn bộ thế giới, và Paradis thì chưa sẵn sàng để tiếp đón họ. Bên cạnh đó, những sứt mẻ đầu tiên trong tình bạn của Eren cũng bắt đầu xuất hiện. Connie và Jin hoài nghi về lý tưởng của quốc trưởng. Họ tin rằng Eren đang lầm đường lạc lối. Jack đã giết chết rất nhiều đồng đội trong quân trinh sát. Đối với họ, hợp tác với hắn chính là sự phản bội. Trong chuyến đột kích lần này, quân trinh sát đã thiệt hại tới 8 người, và quan trọng nhất chính là cái chết của Sasha. Eren chính là người phải chịu trách nhiệm cho điều đó. Để làm rõ vấn đề, Armin và Mikasa quyết định sẽ tìm gặp Eren, và nếu không thể có tiếng nói chung, quân trinh sát buộc phải lấy đi tiến công và thủy tổ. Trong thời gian này, quân đội Paradis đã phát hiện ra Eren từng nhiều lần bí mật gặp gỡ Yelena, không phải để tỏ tay tí te, mà là để bàn bạc về kế hoạch của Jack. Điều đó có nghĩa là Eren đã lén lút liên hệ với kẻ địch sau lưng Paradis, và họ cho rằng quốc trưởng đang bị anh trai của mình kiểm soát và điều khiển. Giới cầm quyền Paradis rất muốn để Historia ăn Jack và kế thừa Titan thú, nhưng chớ chưa thay nữ hoàng của họ đã có thai, và nếu trở thành Titan sẽ khiến tính mạng cô gặp nguy hiểm. Mọi thứ đã được anh em nhà Yeager chuẩn bị rất kỹ lưỡng. Cái bụng phình to của Historia là để giúp kéo dài thêm thời gian sống cho Jack, và Eren cũng chỉ cần có như vậy. Chưa hết, 10 tháng trước ngày Eren tấn công Marley, cậu đã gặp Floch để bàn về kế hoạch hợp tác với Jack và yêu cầu thanh niên này tìm kiếm thêm người hỗ trợ. Đó chính là tiền đề để thành lập nên phái Yeager. Thế lực lúc này đã dần kiểm soát tình hình của Paradis. Họ liên tục chi phối người dân, phát động các cuộc biểu tình đòi Paradis thả tự do cho Eren, và hết lòng ủng hộ kế hoạch dùng Jack kích hoạt dung chấn. Ngoài ra, phái Yeager cũng tích cực phối hợp với Yelena sử dụng loại rượu có chứa dịch tủy của Jack, thứ được xem là con át chủ bài để họ kiểm soát Paradis. Cuộc nổi loạn lên đến đỉnh điểm khi nhóm này đánh bom và giết chết tổng tư lệnh Jack Lee, sau đó chiếm quyền kiểm soát Paradis. Vụ nổ đó không chỉ giết chết người đứng đầu quân đội, mà nó còn là dấu hiệu để Eren bắt đầu kế hoạch của riêng mình. Cậu trốn thoát khỏi nhà giam và hướng đến mục tiêu duy nhất, đó là xác định vị trí của Jack. Lúc này tình hình Paradis càng trở nên hỗn loạn. Chính quyền dần nhận ra họ không thể kiểm soát hòn đảo và chấp nhận thất bại trước kế hoạch của anh em nhà Yeager. Họ tìm cách thương lượng với Eren bằng việc tiết lộ vị trí của Jack. Ngoài mặt thì tỏ ra quy phục, nhưng sâu bên trong lại ngấm ngầm có âm mưu của riêng mình. Đương nhiên Eren không còn trẻ trâu như xưa nữa. Cậu đã từ chối đề nghị đó vì nghĩ rằng quân đội đang âm mưu đặt lại thủy tổ. Trên thực tế thì ở thời điểm đó, Jack đã thông qua thứ rượu chứa dịch tủy của anh ta để biến tất cả binh sĩ xung quanh trở thành Titan. Sau trận chiến ác liệt với Levi và được Ymir Fitz ra tay cứu giúp, Jack chính thức lên đường tới Shiganshina. Về phần Eren, cậu đã tìm gặp quân trinh sát, trò chuyện với Armin và Mikasa, để qua đó yêu cầu họ tiết lộ vị trí của anh trai nhưng không thành công. Trong cuộc gặp gỡ đó, Eren đã thể hiện là một con người hoàn toàn khác trước kia. Cậu cho rằng Armin đang bị Berthold chi phối, trở thành một kẻ nhu nhược và yếu đuối, còn Mikasa lại đang sống như một nô lệ chỉ biết bám lấy Eren. Và ngay từ nhỏ điều đó đã khiến cậu cảm thấy kinh tởm. Trên thực tế đó là những lời nói dối trắng trợn của Eren, bởi sau này khi kích hoạt thành công thủy tổ, Mikasa chính là hình ảnh rõ ràng nhất trong tâm trí của Eren lúc đó. Thế nên sẽ không có chuyện Eren căm ghét Mikasa, mà chỉ là đang cố gắng để khiến cô gái Ackerman này hiểu hãy sống tự do cho lý tưởng của chính bản thân mình. Armin thì cần phải mạnh mẽ và quyết đoán hơn nữa. Nói cách khác, đây chính là một cuộc chia ly đặc biệt của Eren với hai người bạn thân thiết nhất của cậu. Chỉ có điều nó đã được Eren khéo léo ngụy trang thành một màn đánh đấm mà thôi. Trở lại với tình hình Paradis, trong khi để phái Yeager tìm kiếm Jack,
Eren nhận ra Marley đã cử người thâm nhập vào hòn đảo. Thông qua dấu chân, rất có thể Titan ngựa đã vào bên trong bức tường để diệt trừ hậu họa. Eren tìm gặp Gabi và yêu cầu cô bé thực hiện một cuộc gọi vô tuyến để cầu cứu Marley, buộc những gián điệp ở trên Paradis phải xuất đầu lộ diện. Câu chuyện đến phần cao trào khi Puck xuất hiện, và đó cũng là lúc trận chiến hoành tá trang tại Shiganshina nổ ra. Lúc này Marley và quân đội thế giới đã tập trung lực lượng, nhưng một hạm đội gồm 3 Titan và vài trăm binh sĩ đã đổ bộ lên Paradis trước. Eren nhận ra kẻ chủ mưu của cuộc đột kích này chính là Reiner, và cậu muốn ngay tại đây kết thúc mọi ân oán với người bạn năm xưa. Sau khi giao chiến và phân tích tình hình, nhóm Reiner đã hiểu được bằng mọi giá phải ngăn cản Eren tiếp xúc với Jack. Tuy nhiên nỗ lực đó của họ đã thất bại hoàn toàn. Đến cuối cùng Eren đã chạm được vào người của Jack. Chỉ có điều cách va chạm xác thịt này lại diễn ra theo cái cách ít người nghĩ đến. May mắn cho Eren là Jack chơi bóng chày khá giỏi nên chụp cái đầu của cậu một cách chính xác. Chứ không thì có lẽ Attack on Titan đã kết thúc ở chương 120 rồi anh em ạ. Ở bên trong tọa độ, toàn bộ kế hoạch thiên tai của Eren được phơi bày ra ánh sáng. Theo đó 4 năm trước khi hôn lên bàn tay của Historia, Eren đã nhìn thấy được tương lai của chính mình thông qua ký ức của Grisha. Từ đó cậu hiểu được để tương lai kia trở thành sự thật, quốc trưởng phải tìm cách khiến Jack kích hoạt sức mạnh thủy tổ và để anh ta truy cập vào ký ức của Grisha. Sinh ra trong gia đình có cha và mẹ muốn phục hưng Eria. Từ nhỏ Jack đã bị Grisha áp đặt tư tưởng phải trở thành một chiến binh Marley, sở hữu Titan Shifter, qua đó kế thừa công cuộc phục quốc. Đối với Jack, đó là khoảng thời gian đáng quên trong ký ức, vì mải mê theo đuổi lý tưởng một cách mù quáng mà Grisha đã khiến gia đình của ông ta tan nát. Cũng vì điều đó, từ lần đầu gặp Eren tại Shiganshina 4 năm trước, Jack đã thấy hình ảnh của chính mình năm xưa trong em trai. Anh ta cảm thấy thương xót khi nghĩ rằng Eren đã bị Grisha tẩy não và đang mù quáng trên con đường phục hưng Eria. Thế nên khi nghe Eren nhắc đến kế hoạch càn quét thế giới, Jack đã ngay lập tức muốn chứng minh rằng em trai mình đã bị tẩy não bằng cách đưa cả hai về ký ức của Grisha, và chừng đó là quá đủ cho kế hoạch của Eren lúc này. Trong dòng ký ức của Grisha, Eren đã chứng minh rằng bản chất ham muốn tự do và điên cuồng chiến đấu chính là tính cách của cậu từ khi sinh ra. Đối với Eren, dám làm thì phải dám chịu. Nếu bạn muốn tước đoạt tự do của người khác thì hãy sẵn sàng bị ai đó tước đoạt sự tự do của chính mình, cho dù đó có là cả thế giới. Tuy nhiên mục đích thật sự khi Eren muốn Jack đưa mình vào ký ức của Grisha chính là để thông qua đó sử dụng sức mạnh Titan tiến công, truyền những hình ảnh có lợi cho Eren và tâm trí của Grisha, qua đó thay đổi quá khứ và tương lai. Trong suốt chuyến phiêu lưu ấy, áp lực Eren đè lên người cha tội nghiệp rõ ràng đến mức chúng ta có thể nhận thấy ít nhất 3 lần cậu tác động đến tâm trí Grisha và khiến ông ấy thay đổi hành động. Đầu tiên là 50 tuổi, khi cha mẹ Eren biết về ý định con trai mình sẽ gia nhập trinh sát binh đoàn. Lúc này chúng ta có thể thấy ánh mắt Eren và Grisha đã chạm vào nhau. Đây là lúc ông ấy quyết định đến tìm gia tộc Gris để đòi lại thủy tổ, và ông ta hứa rằng sẽ tiết lộ bí mật về tầng hầm cho Eren sau khi trở về. Lần tiếp theo là lúc Grisha tỏ ra ngập ngừng không muốn chiếm lấy thủy tổ, vì ông ta biết rằng thủy tổ và lời thề phản chiến của hoàng gia đang duy trì sự hòa bình cho Paradis. Hơn nữa Grisha cũng nhận ra rằng nếu có cướp được thủy tổ thì ông ta cũng không thể sử dụng nó. Ngay lúc này chúng ta có thể thấy ánh mắt sợ sệt của cha Eren nhìn về phía cậu, và sau đó ông ta đã quyết định sẽ ăn thủy tổ bất chấp có chuyện gì xảy ra. Và lần Eren tác động mạnh nhất lên Grisha chính là lúc ông ấy buông xuôi mọi thứ. Bản thân là một bác sĩ nên Grisha tuyệt đối không thể xuống tay giết người, trẻ con thì lại càng không. Eren khi ấy đã gợi lên những thù hận xa xưa của cha mình về việc em gái ông ta đã bị chó ăn thịt, về những lời gửi gắm của Kruger, về mục tiêu sống duy nhất của Grisha chính là để tước đoạt thủy tổ và truyền thụ nó lại cho người xứng đáng, và đó chính là khoảnh khắc khởi đầu cho toàn bộ câu chuyện anh tạc thế giới của Eren sau này. Ở bên trong tọa độ, Eren và Jack nhìn thấy một cô bé đang lang thang vô định trên một con đường bất tận, đó chính là Ymir, Titan đầu tiên trong lịch sử nhân loại. Lúc này Eren đã đến rất gần với mục tiêu của mình, chỉ còn một bước cuối cùng nữa thôi, đó là phải thuyết phục cô bé kia ban cho cậu sức mạnh. Eren nói với Ymir hãy làm theo điều cô ấy muốn. Cuộc gặp gỡ ngày hôm nay chính là định mệnh được sắp đặt sẵn, và nó chỉ dành cho người mà Ymir đang chờ đợi. Một người sẽ kết thúc vòng luân hồi 2000 năm của chiến tranh và tù túng để giải thoát cho tất cả. Và Ymir đã đồng ý làm theo ý Eren. Hàng triệu con Titan bên trong bức tường đã thức tỉnh và bắt đầu càn quét thế giới. Bên trong tọa độ, Eren gửi đi một thông điệp cho tất cả người Eria rằng cậu sẽ hủy diệt thế giới này, sẽ tước đoạt tất cả sự sống để bảo vệ Paradis, bảo vệ những người nuôi nấng và yêu thương cậu. Hành động này của Eren đã khiến toàn bộ thế giới hoang mang, nhưng với phần lớn người dân Paradis, đây chính là lúc họ được tự do và hạnh phúc. Thế nhưng Attack on Titan và kế hoạch của Eren vẫn chưa kết thúc. Cậu biết rằng quân trinh sát sẽ phản đối với quyết định của mình, bởi thế nên Eren đã cho phép họ được tự do theo đuổi điều đó. Là một người đã tước đoạt sự tự do của thế giới để đổi lấy sự tự do cho riêng mình, nhưng Eren không lấy đi bất kỳ tự do nào của những người mình yêu thương. Theo đó bạn bè cậu có quyền ngăn cản Eren tiến bước,
và để làm được điều đó chỉ có một cách duy nhất là giết chết Eren. Vậy nếu ở trong hoàn cảnh tương tự như Eren, bạn sẽ làm điều gì? Sẽ chấp nhận hy sinh người thân của mình để bảo vệ nhiều người khác, hay bỏ mặc tất cả để bảo vệ những người mình yêu thương? Đó chính là câu hỏi cực kỳ khó trả lời và đã làm nên thương hiệu của Attack on Titan, nơi không có kẻ phản diện, mà kẻ phản diện dựa vào chính cách nhìn nhận của chúng ta. Và video của tớ xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.